Cái khoảnh khắc mà anh bắt đầu được phong danh hiệu vua, lúc đấy cái điều gì nó xảy đến ạ? Thực sự thì anh phải trả lời là tại sao họ nói là Phúc Sinh là vua hạt tiêu. Khi anh làm ấy, ai hỏi anh rằng là thế anh không sợ, thì anh bảo là thực sự lúc đấy á, anh không có khái niệm sợ. Cứ thất bại thì đứng lên, thất bại thì đứng lên thôi, chứ có gì sợ đâu. Vì lúc ấy còn chưa biết cái khái niệm đấy, về sau mọi người nói nhiều tất cả các thứ thì sợ, chứ lúc ấy thất bại thì đứng lên để tìm. Bởi vì mình phải trang trải rất nhiều thứ, đó là vấn đề. Và lúc đấy mình cũng không có nhiều tài sản, không có tài sản để mà phải giữ cái chuyện đấy. Thì khi anh đứng nhất cũng vậy. Đứng nhất thì chẳng qua là một quá trình nỗ lực liên tục. Anh không hiểu tại sao lúc anh không có một chút gì tự hào đâu nhá. Không có chút gì là năm nào là họ có cái biển lớn đứng thứ nhất về chất lượng, về số lượng, tất cả Phúc Sinh luôn đứng thứ nhất. Sau đó anh không đứng thứ nhất nữa, nhiều năm, vài năm sau thì anh mới thấy rằng đứng vị trí thứ nhất nó rất là hấp dẫn. Sau đó là phấn đấu là vị trí thứ nhất. Thì lúc đấy mới cảm nhận được